Hãy nhìn xung quanh chúng ta mà xem, từ chiếc bàn chải đánh răng, con robot hút bụi cho đến những chiếc ô tô điện của VinFast hay Tesla đang chạy đầy đường. Tất cả đều đã được điện hóa hết rồi. Thế nhưng tại sao khi ngước lên bầu trời, những con chim sắt khổng lồ của Airbus hay Boeing vẫn cứ phải gào thét bằng động cơ phản lực, vẫn phải hít khói xăng dầu và nhả ra những vệt trắng xóa? Tại sao chúng ta chưa có những chuyến bay thương mại êm du, sạch sẽ và không tiếng ồn? Tại sao chúng ta chưa có máy bay điện? Câu chuyện đầu tiên mà chúng ta phải nói đến chính là cái mà máy bay mang theo, hay chính xác là nguồn sống của nó. Các bạn tưởng tượng như thế này, máy bay cũng giống như một vận động viên điền kinh, muốn chạy xa, chạy bền thì phải có đủ năng lượng để tích trữ. Và ở đây, chúng ta có một chỉ số cực kỳ quan trọng mà các nhà khoa học gọi là mật độ năng lượng. Nói nôm na là một cân thức ăn đó, anh tích trữ được bao nhiêu calo để hoạt động. Và đây chính là lúc bi kịch bắt đầu, bởi vì xăng máy bay và pin hiện nay đang ở hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Cứ hình dung như thế này, nếu lấy 1 kg nhiên liệu máy bay ra để chạy động cơ, nó sẽ tạo ra một năng lượng cực lớn. Và để có được đúng năng lượng đó từ pin thì chúng ta sẽ phải mang đến tận 50 kg pin. Bây giờ hãy làm một bài toán thực tế. Một chiếc máy bay cần khoảng 10 tấn nhiên liệu để bay. Nếu chúng ta muốn bảo vệ môi trường, thay 10 tấn nhiên liệu này bằng pin thì bộ pin này cần phải nặng đến 500 tấn. Trong khi đó bản thân chiếc máy bay nặng có 80 tấn. Thế thì khác gì bảo một con kiến phải tha một cục gạch. Chưa kịp bò đi thì đã bẹp rúm rồi, chứ đừng nói đến việc cất cánh bay lên bầu trời. Thế thì nhiều người cũng lại thắc mắc tiếp, thế tại sao con xe Tesla nặng cả tấn pin vẫn chạy phăm phăm? Thì câu trả lời nằm ở cái bánh xe. Với ô tô thì cục pin nặng mấy thì nặng, nó vẫn nằm trên 4 cái bánh xe và mặt đất sẽ gánh hộ cái sức nặng đó. Động cơ chỉ là một việc, đó là đẩy cái xe lăn đi mà thôi. Còn với máy bay thì không ai gánh hộ nó cả. Muốn bay lên, động cơ phải dùng sức mạnh để thắng được trọng lực, nhấc bổng từng gram cân nặng ra khỏi mặt đất. Và nghịch lý nằm ở chỗ, càng lắp thêm pin để bay xa thì máy bay lại càng phải nặng. Mà càng nặng, máy bay lại càng cần thêm năng lượng để nhấc chính bộ pin đó lên. Nó thành một cái vòng luẩn quẩn, thêm pin thì lại nặng hơn lại cần thêm pin và cần thêm pin lại nặng hơn nữa. Cuối cùng, máy bay điện giống như một người lực sĩ vác trên vai một bộ tạ quá nặng. Đứng yên thì được, chứ bảo nhảy lên cao thì đúng là một nhiệm vụ bất khả thi với công nghệ hiện đại. Đó là lý do vì sao đến lúc này máy bay vẫn đang là câu chuyện mà pin chưa thể hiện diện. Tiếp nối câu chuyện về cân nặng, có một cái cực kỳ hay mà thiên nhiên đã ưu ái cho những chiếc máy bay chạy bằng nhiên liệu mà pin điện không bao giờ có được. Đó chính là sự thanh thoát dần theo thời gian. Các bạn có bao giờ để ý tại sao máy bay đường dài khi gần hạ cánh, nếu gặp sự cố, nó thường phải bay vòng vòng để xả bớt nhiên liệu hay không? Đó là vì nhiên liệu máy bay là loại năng lượng biến mất sau khi dùng. Đây là một lợi thế vật lý tuyệt vời mà tạo hóa đã ban tặng cho động cơ đốt trong. Tức là càng bay, máy bay càng nhẹ đi bởi vì đốt rất là nhiều xăng dầu rồi. Khi một chiếc máy bay Boeing giả sử cất cánh từ Hà Nội đi Tokyo chẳng hạn, nó vác theo cả 100 tấn nhiên liệu, nhưng cứ mỗi giờ bay nó lại đốt cháy vài tấn, thải ra ngoài không khí dưới dạng khí thải và hơi nước. Nghĩa là càng về cuối hành trình, cái máy bay nó càng nhẹ đi đáng kể. Khi nó nhẹ đi, nó lại càng tốn ít sức để giữ mình trên không. Thế là nó lại tiết kiệm được năng lượng hơn. Đến lúc hạ cánh, cái máy bay nhẹ nhàng hơn rất nhiều, giúp cho cả bộ lốp và hệ thống phanh không phải gồng lên nữa. Đó chính là một vòng lặp cực kỳ thông minh của vật lý, tiêu thụ năng lượng để đổi lấy sự nhẹ nhàng. Nhưng các bạn nhìn sang máy bay điện mà xem, nó đúng là một kiếp nạn về mặt động lực học. Cục pin mà các bạn thấy dù là sạc đầy điện hay là hết sạch điện, nó vẫn nặng y xì như vậy. Lúc cất cánh nó nặng 10 tấn pin thì lúc hạ cánh nó vẫn là 10 tấn pin. Máy bay điện phải tốn một lượng điện cực lớn chỉ để cõng cái xác của bộ pin đã cạn kiệt suốt cả hành trình. Dân kỹ thuật thì gọi cái này gọi là trọng lượng chết. Nó làm cho hiệu suất của máy bay điện tụt dốc không phanh. Càng muốn bay xa anh càng phải lắp pin, mà càng nhiều pin thì máy bay càng nặng. Nặng lại phải tốn thêm năng lượng để nâng cái đống pin đó lên. Một lần nữa nó lại trở thành một cái vòng luẩn quẩn không có lối thoát. Nó giống như việc bạn đi du lịch mà bây giờ mang theo một cái vali, không phải là vali bằng nhựa mà là vali bằng sắt. Bên trong để đựng quần áo. Đến cái lúc mà mặc hết quần áo, thậm chí là vứt cả đồ đi rồi, nhưng cái vỏ cái vali đó bằng sắt thì vẫn còn nguyên và vẫn phải ôm cho đến khi về tận nhà. Và giả sử những thông số vật lý này giải quyết được thì hãy nói về chuyện cơm áo gạo tiền của các hãng hàng không. Trong ngày này thời gian chính là vàng bạc và máy bay chỉ hái ra tiền khi nó đang ở trên trời chở khách. Còn hễ nó chạm bánh xuống đất là chủ hãng bắt đầu xác định đủ thứ chi phí, nào là bến bãi, nào là nhân sự. Một chiếc máy bay hiện nay hạ cánh, khách xuống, khách lên bơm nhiên liệu vèo phát, 30-45 phút là lại vút lên trời xanh. Tốc độ xoay vòng đó chính là cái máy in tiền giúp các hãng duy trì giá vé ổn định cho chúng ta. Thế nhưng nếu thay bằng máy bay điện,
mọi chuyện sẽ trở thành thảm họa về mặt vận hành. Sạc điện thoại mất một vài chục phút, sạc ô tô mất vài tiếng, vậy sạc một cái máy bay chứa hàng chục tấn pin thì mất bao lâu? Kể cả có công nghệ siêu nhanh thì cũng rất lâu, mà đó là nói hàng chục tấn pin có lẽ là đang nói giảm nói tránh. Nếu sạc bằng công nghệ bình thường chắc là máy bay phải nằm chờ cả ngày mới đầy điện, mà nếu muốn sạc nhanh trong 30 phút để kịp chuyến sau, bạn có hình dung ra cái dòng điện nó phải khủng khiếp thế nào hay không? Dây sạc lúc đó chắc phải to bằng cái bắp đùi và lượng điện tiêu thụ trong chốc lát đó có thể làm sập cả lưới điện của một thành phố nhỏ. Một sân bay có hàng trăm chiếc máy bay, nếu chiếc nào cũng đòi sạc nhanh cùng một lúc thì mình cam đoan là điện lưới quốc gia cũng phải khóc ra tiếng mán. Chưa kể đến việc pin dùng lâu cũng sẽ bị chai. Nhưng thay một bộ pin máy bay tốn hàng triệu đô, hàng chục triệu đô và việc bảo trì, kiểm tra độ an toàn của hàng triệu cell pin nhỏ bên trong là một cơn ác mộng về mặt kỹ thuật. Các hãng hàng không sẽ thà chọn giải pháp đổ xăng dầu đầy phát chạy luôn còn hơn phải đầu tư hàng tỷ đô cho hệ thống trạm sạc siêu khổng lồ mà hiệu quả khai thác thì lại thấp. Cái hạ tầng điện sạc tại các sân bay hiện nay đơn giản là chưa sẵn sàng cho cuộc chơi này. Chúng ta cần một cuộc cách mạng về lưới điện toàn cầu trước khi mơ về một sân bay toàn máy bay điện. Nó là một bài toán kinh tế quá rủi ro và không một nhà đầu tư nào dám gật đầu ngay lập tức ở thời điểm này. Cái nữa đó là an toàn. Nói đến đây có lẽ là chúng ta cũng hiểu về kỹ thuật và kinh tế rồi, nhưng có một thứ quan trọng hơn cả đó là mạng sống của con người. Trong hàng không, an toàn không phải là ưu tiên số 1 mà nó là tôn chỉ duy nhất. Bạn dùng điện thoại hay là xem tin tức chắc đôi lần nghe tin là pin nổ hay là clip xe điện cháy rồi đúng không? Hiện tượng đó gọi là hiện tượng thoát nhiệt. Khi một viên pin bị lỗi, nó tỏa nhiệt và kích nổ hàng ngàn viên pin bên cạnh, tạo ra một đám cháy cực kỳ dữ dội mà nước hay là bình chữa cháy thông thường gần như vô dụng vì bản thân viên pin nó tự cung cấp oxy cho đám cháy luôn. Bây giờ thử nghĩ đi, ở dưới đất, xe cháy chúng ta mở cửa chạy ra ngoài đường là xong, nhưng ở độ cao 10.000 mét giữa cái xác máy bay toàn vật liệu tổng hợp dễ cháy và hàng trăm con người đang ngồi trên đó, nếu bộ pin khổng lồ dưới sàn bắt đầu bốc cháy thì chạy đi đâu? Đó là một kịch bản kinh hoàng mà không một nhà quản lý hàng không nào dám cấp phép cho bay thương mại. Chưa kể là môi trường trên cao nó lại cực kỳ khắc nghiệt. Nhiệt độ bên ngoài máy bay có thể hạ xuống âm 50 độ C, trong khi pin thì lại rất đòng đành. Quá lạnh nó không ra điện mà quá nóng thì nó lại dễ nổ. Thế nên để làm ra một viên pin hài lòng cái nhiệt độ này, đó quả thực là một bài toán khó. Chính vì những lo ngại về quả bom nổ chậm này mà máy bay điện vẫn đang bị kiểm soát cực kỳ gắt gao về mặt pháp lý. Sự an tâm của hành khách và uy tín của các hãng hàng không chính là bức tường thành cuối cùng mà máy bay điện phải vượt qua. Chúng ta vẫn cần những loại pin mới, ổn định hơn và hoàn toàn không thể cháy nổ trước khi đại trà hóa công nghệ này. Nãy giờ thì chúng ta toàn kể chuyện khó chuyện khổ, chắc nhiều người cũng thấy hơi nản cho tương lai của máy bay điện. Nhưng các bạn yên tâm, con người chúng ta không bao giờ chịu đầu hàng trước những định luật vật lý. Thay vì cố gắng làm ra một chiếc máy bay điện khổng lồ, thay thế ngay lập tức mấy con Boeing xuyên lục địa, mấy con Airbus khổng lồ kia, thì thế giới đang chọn một lối đi khôn ngoan hơn, đó là đi từng bước nhỏ và chắc chắn. Chúng ta không thể chạy ngay được thì chúng ta học bò, học đi chập chững. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về sự trỗi dậy của những chiếc máy bay nhỏ. Đây là những chiếc máy bay nhỏ chở tầm 2 đến 5 người, cất cánh thẳng đứng như trực thăng, bay chặng ngắn trong thành phố hoặc giữa các tỉnh lân cận. Ở tầm ngắn này, bộ pin không cần quá lớn và nó giải quyết được bài toán tắc đường cực kỳ hiệu quả. Tiếp theo đó là những chiếc máy bay light, hybrid, giống như những chiếc ô tô hybrid đang chạy ở trên đường. Nó vẫn dùng một động cơ đốt trong nhỏ để chạy máy phát điện hoặc hỗ trợ khi cất cánh, nhưng lại dùng mô tô điện để quay cánh quạt. Cách này giúp chúng ta tận dụng được mật độ năng lượng cao của xăng dầu mà vẫn giảm được khí thải và tiếng ồn một cách đáng kể. Và cuối cùng, hy vọng lớn nhất của chúng ta nằm ở công nghệ pin thể rắn. Nếu một ngày nào đó các nhà khoa học chế tạo được loại pin nhẹ hơn hiện nay nhiều lần, không cháy nổ và sạc nhanh trong vài phút, thì lúc đó giấc mơ bay xuyên đại dương bằng điện sẽ trở thành hiện thực. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn giờ xin được nói lời chào tạm biệt.